Xin chào tất cả mọi người, mình là Hào Nguyễn, đại diện cho YouTube channel Nail Tech for Everyone. Trong những năm gần đây, ngành nail đã nâng lên một tầm cao mới, đòi hỏi người thợ nail chúng ta phải luôn luôn update và nâng cấp tay nghề. Sự tiến bộ nhanh hay chậm là do chính bản thân của mỗi người thợ chúng ta. Chính sự trải nghiệm này đã cho chính mình những bài học quý báu. Với phương châm là nếu mình có những sáng kiến hay những mẹo vặt gì hay thì sẽ cùng chia sẻ cho mọi người. Đó là lý do tại sao mình có cái video này hôm nay. Xin các bạn hãy đón nhận một mẹo vặt sau đây. Here we go. Xin chào các bạn, mình là Hào Nguyên hay còn gọi là Henry nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái mẹo để cắt một cái móng gọi là móng nhọn nha mấy bạn. Cắt nó tới như thế này đó, móng nhọn thì nếu mà bạn dũa thì bạn không biết cắt thì bạn cắt hoài nó không ra luôn, tại vì cái móng người ta đã làm dài rồi mà người ta còn làm dày nữa, ok. Cho nên là cái việc cắt cái móng nhọn đó là một trong vấn đề rất là đau đầu của những cái người thợ nail mới vô nghề. Thì sau khi bạn thấy không, cái đây là cái móng original của nó. Sau khi mình cắt bằng cái mẹo của mình chỉ trong vòng có 3 tới 5 phút thì là cái bộ móng nó ra như thế này, ok. Là sau khi mình cắt mà sau đây thì mời các bạn theo dõi cái mẹo nè. Đây là cái mẹo, ok. Thì đầu tiên nhất thì mình cắt một bên trước. Đầu tiên nhất là mình cắt từ bên này qua bên này đó. Bạn phải gồng cái tay lại nè. Cái tay của bạn là bạn phải có điểm tựa nha. Bạn chọn điểm tựa. Như mình đây là mình tựa vô ngón giữa, và cái ngón này đeo nhẫn là mình để mình tạo thành một cái điểm stable á, gọi là nó cố định á, rồi mình tạo thành một cái comba. Mình chỉ cần quay thôi, mình quay cái dũa thôi, ok. Thì bắt đầu mình ok. Khi cắt thì bạn khi cắt thì bạn để cái tay này xuống đây nè, bạn để cái đây để bạn nhìn bạn để cái đây, bạn nhìn vô cái móng này nha, ok. Để mình biết cái shape nó như thế nào. Rồi bắt đầu nè, bạn gồng lên nè, không có gồng nhưng mà bạn bắt đầu nè, giữ cái tay vô, rồi bạn giữ cái tay vô nè, bắt đầu bạn cắt nè, đó. Bạn chạy, bạn để nghiêng khoảng chừng 30 cho tới 45 độ. Mình thấy không, bạn cắt một bên hết cho mình cắt xuống cho nó ngắn bằng ngón kia. Nhưng bạn nhớ để nghiêng thì bạn cắt nó dễ nha, nếu mà bạn để thẳng là bạn cắt không được đâu. Đó, từ 30 cho tới 45 độ nha. Đó, bạn chạy hết. Đầu tiên nhất là bạn cắt hết 5 ngón. Bạn sẽ cắt bằng cái cách đó. Đó, bạn cứ đẩy nó vô, bạn cắt một bên trước. Mình cắt một bên hết cho mình đây. Bạn cắt một bên hết cho mình đây. Ok. Bạn có thể chạy nhanh hay chạy chậm, nhưng mà cái này tại cái móng nó dài cho nên mình phải pressure vô, mình phải đẩy nha. Nếu mà móng mỏng thì mình cái lực đẩy của mình không có nhiều. Tại vì cái này cái móng nó dài cho nên cái lực đẩy của mình bắt buộc mình phải đẩy mạnh, ép nó vô chút xíu đó. Bạn ép vô, nhưng mà nhớ là cái bạn phải trụ cái tay cho nó kỹ nha, cái điểm tựa, điểm trụ của mình đó, mình gạt hết qua, ok. Xong mình tới cắt ngón đây. Bạn nhớ là để dưới, nghiêng, chạy, ok. Bạn thấy không? Rồi xong, rồi mình cắt được một nửa là một bên rồi đúng không? Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt ngược lại bằng cách là nếu mà bạn dùng cái máy nằm đó, là bạn dùng cái option là revert. Bạn dùng cái option là revert nha. Bạn tức là quay ngược chân lại đó. Rồi bây giờ bạn dùng cái option revert. Thì khi revert thì bạn chạy từ bên này qua lại, từ bên trái phải qua trái này, bạn cũng nghiêng giống như vậy luôn. Bạn chạy revert nó, bạn thấy không? Bạn chạy revert đó, rồi xong rồi nè. Nếu mình chạy revert mình tạo thành một móng, bạn thấy chưa? Đó, rồi bạn tạo cái revert tiếp. Revert cũng để chạy revert nha, nhưng mà bạn nhớ là bạn nghiêng như thế này và ép nó qua, nghiêng và ép cái tay qua đó. Rồi
Và mình xin nhắc lại là với những cái này á, là bạn phải mỗi người phải chọn cho mình một cái điểm trụ của cái tay đó. Đó, mình trụ cái tay của mình nha. Đó, các bạn cứ chạy ngược chứ không lại thôi. Rồi xong. Cái này đó, khi mình chạy thì mình có thể chỉnh sửa thêm. Rồi mình lên này mình chạy ngược chứ không lại nữa. Rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video này. Nếu bạn thích thì hãy like, share và đăng ký kênh cho mình nha. Mình sẽ chỉ cho bạn nhiều mẹo sau đó nữa, nhiều cái mẹo đặc biệt hơn nữa, nhiều cái mẹo đặc biệt hơn. Và cũng trong cái video này thì mình sẽ chỉ cho bạn cái cách dũa bột mà nó lún xuống nha. Ok, mình chỉ thêm cho bạn cái cách mà dũa cho nó lún xuống. Tại cái này phiêu là chỉ phiêu cái pin ôm rê nha, người ta chỉ phiêu cái pin thôi nha mấy bạn. Ok, người ta chỉ phiêu cái pin thôi. Thì mình sẽ chỉ cho bạn cái cách dũa cho nó lún xuống mà không mất cái phần không bị mất cái phần bột trắng nha mấy bạn. Ok, đó, mình nói mình hơi bị phạm rồi, không sao, mình sửa nó lại thôi. Ok, thì khi mà mình dũa cái mình chỉ dũa cái pin như là để mình fill á, thì mình dùng cái dũa như thế này, bạn thấy không, cái đầu dũa đây, và mình chỉ chạy mất cái phần pin thôi mà bạn không có chạy mất phần quay nha. Để mình, khi mình đắp cái pin lên thì nó sẽ ra một cái bột pin mới mà nó giống như là bột mới nha. Rồi bắt đầu mình sẽ chạy nha mấy bạn. Đây bạn để cái này, bạn chỉ chạy cái phần pin đây đó, bạn để xuống chạy cái phần pin cho mình thôi. Lát nữa bạn chỉ đắp lên từ đây xuống tới đây. Ok, bạn dũa mạnh xuống, đè xuống mạnh xuống, mạnh xuống, dũa mất hết cái phần này đi, dũa hết cái phần pin luôn. Cũng giống như là mình đắp cái bộ ombre á, thì lúc đó nó đã có cái màu quay rồi, bây giờ mình chỉ bỏ màu pin cho thôi. Thì các bạn chịu khó bạn dũa hết cái pin xuống đó, bạn dũa hết cái pin đó, để bạn tạo ra một bộ móng đẹp nha, một bộ móng đẹp. Đấy. Mình chọn cái dũa này, cái đầu tròn, thì cái đầu tròn nó sẽ giúp các bạn trong vấn đề là bạn không có ngại về vấn đề mà lỡ mà nó có bị gì thì nó không có, tại cái này nó bén nha, nó không có cắt tay khách đó. Thì đó, bạn thấy cái này nó bị liếc không, thì mình cái này mình chúi cái mũi xuống, chúi cái mũi xuống, chúi cái mũi xuống đó, mình lấy hết những cái phần đó, chúi cái mũi xuống, dũa mạnh xuống, bung hết luôn, bung hết cái phần đó. Đó, cái này thì nó bị liếc luôn. Theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Xin đừng quên like, share và đăng ký kênh. Hello. Yeah, mình là Hào Nguyễn. Thank you very much. See you in next. Bye. Mình chỉ cho bạn sẵn cái video này á, mình sẽ show thêm cho các bạn cái cách nãy mình cắt ra, bây giờ mình dũa nha. Đó, các bạn để cái dũa này nghiêng 45 độ ở dưới nha. Bạn ép sát cho giữ trên mặt móng nha, đừng có rời ra nha. Các bạn tạo nó bằng dũa, bạn tạo một cái vòng cung đó, bạn dũa nha, bạn giữ trên mặt móng đó. Khi mà dũa cái xếp đó, xếp nhọn bạn phải làm vậy đó, bạn thấy không, đơn giản ra rồi đó, đây ra. Ok, rồi cho cái ngón cái này bạn thấy không, bạn nhớ giữ cái tay trên mặt móng, giữ cái tay trên sát vô, bạn dũa sát vô, bạn giữ cái tay ép cái dũa nó phải ép trên bột nha, không có rời tay ra nha. Ép xuống, nhớ nghiêng 45 độ, nghiêng 45 độ. Bạn dũa cái xếp này nó chỉ mất có 1 phút, chưa tới 1 phút là bạn đã thành công với cái xếp này rồi. Ok, 30 giây là bạn thấy chưa. Rồi sao bạn nhìn cái bàn tay sau khi cắt và xếp ra, mình đã xếp như thế này. Ok, nó ra như thế này. Insoportable, estaba con una rabia yo, y relajada por dentro.
Xin chào các bạn nha. Sau khi mà mình cắt và giũa và shape thì cái review và làm cho cái tay mà nãy mình chỉ cho bạn cái cách cắt về cái móng nhọn á, thì nó ra như thế này nha. Đó, các bạn review nha, review cái bàn tay này giùm mình nha. Ok, and then this one also. Yeah. Thank you for. Yeah, mình sẽ gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Thank you. Bye.